thương hiệu bắp Baguette. Thương hiệu này rất là nổi tiếng ở Singapore, Mỹ và Malaysia. Thì mình mua nó ở cửa hàng Malaysia. Thì thương hiệu này là loại bắp rang handmade, được hoàn hoàn toàn là nguyên liệu tự nhiên, có 6 vị cơ bản, nhưng mà ở đây là mình có mua 2 vị được mix trong một cái bì như thế này, là vị cheese và vị hazelnut. Thì sau đây là mình sẽ clip bóc tách và trải nghiệm cái bịch này. Mời các bạn. Đầu tiên là mình sẽ có một cái khóa nó xuyên qua như thế này, nó bằng kim loại các bạn, để người ta có thể giữ được cái độ giòn của loại bắp này á. Tức là nó mình tách ra như thế này thì các bạn có thể thấy ở trong này và rất là thơm luôn nha các bạn. Ở xa này có thể ngửi thấy mùi rất là thơm luôn. Rồi, bây giờ mình sẽ thử ăn. Ăn thử. Mời các bạn ăn. Quay mông. Vị rất là ngon luôn. Đây là vị hazelnut, nó vừa thơm vừa béo mà còn hơi bùi bùi nữa. Còn đây là rơi vị phô mai, thì đó, vị phô mai cũng thơm. Mất mình có. Đây, như các bạn thấy đây là cái vị hazelnut. Thì như các bạn thấy là nó quyện tất cả cái bắp với lại cái hạt nhân bên trong luôn. Rồi đây mình sẽ ăn thử cho các bạn thấy. Cái vị nó rất là thấm luôn nha các bạn, thấm ở bên trong lõi của bắp luôn, và có vị thơm, vị béo của